Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều chuyến bay đặc biệt. Và hãng hàng không Corona cũng hôm nay đặc biệt sử dụng dòng máy bay Boeing 7870 Dreamliner tới sân bay Tân Sơn Nhất, cũng như là những chuyến bay đầu tiên bay hiệu chuẩn cho sân bay Long Thành cũng đang bắt đầu bay triển khai rồi. Mời mọi người theo mình đi khám phá nhé. Còn bây giờ thì đi thôi. Đầu tiên chúng ta tới với đầu đường băng 25 trái, nơi mà các máy bay thường xuyên chúng ta sẽ thấy được máy bay đỗ ở đây và để cất cánh mọi người. Thì hôm nay một phần đoạn đường băng này đã được sửa chữa và có vẻ sửa chữa sẽ khá là lâu, tại vì chúng ta sẽ thấy được đã bị rào lại và các xe múc cũng đang bắt đầu múc các mảng bê tông lên. Như vậy thì có khả năng sẽ là phải ở rất là lâu để sửa chữa đoạn đường này. Nhưng mà mọi người yên tâm nhé, thì đoạn đường này thì vẫn được sử dụng. Đây là đoạn S1 nơi máy bay thường xuyên hay cua ra đây để chuẩn bị cất cánh á. Thì đây chỗ này đang sửa chữa đây này mọi người nhớ những cái video trước á, mọi người hay thấy máy bay xoay chỗ trên này này xong để cất cánh á, thì đang được sửa chữa. Nhưng mà tạm thời á thì sẽ đào khá là sâu đấy mọi người thấy không, nó xe múc cũng đang múc rất là nhiều mảng bê tông đất cát lên cái xe này để chở ra bên ngoài. Thì có thể là chỗ này sẽ sửa khoảng, mình nghĩ là ít nhất là 1 đến 2 tháng lận. Và sửa này thì cũng khá là công phu mọi người, khi mà sửa xong thì cũng phải bay hiệu chuẩn lại rất là nhiều thứ. Và mọi người thắc mắc là đường băng này còn sử dụng được không, thì đường băng này vẫn là sử dụng được nha mọi người. Nó chỉ sửa một đoạn nhỏ thôi và máy bay sẽ lăn ở trên đường lăn S3 ở phía trên này đây, nơi chúng ta sẽ thấy ví dụ chẳng hạn như chiếc Airbus A350-900 này của Singapore Airlines cũng sẽ lăn từ đây lên đường băng và sẽ cất cánh ở vị trí này. Và bây giờ thì hãng không Singapore Airlines với Airbus A350-900 đã được đài kiểm soát không lưu cho lên đường băng 25 trái. Và đoạn đường băng này là đoạn đường S3 nên thế sẽ lên từ đây và sẽ cua ra. Nhưng mà đoạn đường này thì bị một cái là sẽ đường cua sẽ khá là gấp, bị kiểu giống như dạng mọi người hay chạy mô tô hay nói là cái dạng cùi chỏ, nên thế là nó cũng khá là chật. Nên thế đòi hỏi phi công khi mà lăn cũng phải chú ý quan sát hơn rất là nhiều. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh lên đường băng 25 trái và mọi người thấy không, nó lên thì sẽ phải xoay ngang ra một xíu để lấy thẳng tâm đường băng, sau đó mới cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất đã cho chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Changi, Singapore. Và tổng chiều dài đường băng 25 trái nếu mà chưa sửa chữa mọi người, dài khoảng 3.800m. Và khi sửa chữa thì khoảng dài hơn 3.000m thôi, nên cũng rất là đảm bảo yêu cầu theo tiêu chuẩn của các cục hàng không. Và bây giờ quay trở lại với đường băng 25 trái. Trên bầu trời chúng ta đây có một chiếc Boeing 7870 Dreamliner của hãng hàng không Hàn Quốc. Hôm nay đặc biệt ở một chỗ là hãng hàng không Corona lại sử dụng dòng máy bay Boeing 7870 Dreamliner với màu sơn cũ của mình tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay Boeing 7870 đây đã nha.
chiếc Boeing 787-10 Dreamliner này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 2 tiếng đồng hồ trước khi trở ra cất cánh về Hàn Quốc. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với phía sau, ngay đường băng 25 phải này thôi. Chúng ta có một chiếc Boeing 7879 Dreamliner khác của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này là một chiếc máy bay rất là đặc biệt với hình dáng con chim lạc, một biểu tượng rất là đặc trưng của Việt Nam. Và chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hình con chim lạc này là một trong những hình rất là đẹp trong các hình mà dán trên thân của máy bay của Vietnam Airlines mọi người. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay đặc biệt này nha. Và một điều đặc biệt nữa là chiếc máy bay này là chiếc máy bay đã phục vụ Chủ tịch nước Lương Cường bay đi New York đó mọi người, và bay qua Seattle của Mỹ để dự sự kiện mà nhận bàn giao Boeing 737 Max của hãng hàng không Vietjet Air chính là chiếc máy bay này đây. Và bây giờ thì quay trở lại với đường băng 25 trái đi mọi người, nơi chiếc Airbus A321 của Viettravel Airlines với màu vàng óng ánh nổi bật ở sân bay bắt đầu được lệnh tiến lên đường băng 25 trái, nhưng mà chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ để một máy bay khác về hạ cánh đã, sau đó mới được lệnh cất cánh. Chiếc máy bay đang phải đợi một chiếc Airbus A350-900 của hãng hàng không Emirates. Chiếc máy bay đến từ Trung Đông này đang bước vào hạ cánh, và buổi trưa này thì hãng hàng không Emirates thường xuyên sử dụng những dòng máy bay Airbus A350-900 hiện đại và rất là mới của hãng tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nhé. Chiếc máy bay này chưa được 1 năm tuổi luôn mọi người. Và chiếc máy bay rất là đẹp đúng không mọi người? Emirates thì họ làm rất là đẹp và chỉn chu. Còn bây giờ quay trở lại với đường băng 25 trái, chiếc Airbus A321 của hãng hàng không Viettravel Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay sau khi chiếc Airbus A321 cất cánh thì chúng ta sẽ thấy được rằng là màu vàng nó rất là đẹp đúng không mọi người, nổi bật trên bầu trời luôn, từ đường lăn đến bầu trời. Nhưng mà tạm thời chia tay với chiếc máy bay đó, chúng ta tới với khu vực đường lăn, nơi chiếc Boeing 787-10 Dreamliner của Corene, một hãng hàng không mà chung liên minh hàng không SkyTeam với Vietnam Airlines mọi người, đang được xây dẫn ra đến khu vực đường lăn để có thể tiến lên đường băng. Và mọi người biết không, thì chiếc máy bay này sẽ phải dừng lại ở đây một chút để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh đã. Và chiếc máy bay này đang chờ một chiếc Boeing 777-300ER của Philippines Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Manila, Philippines về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay thì hãng hàng không Philippines Airlines này lại sử dụng dòng máy bay Boeing 777 tới sân bay Tân Sơn Nhất. Thường thì sẽ sử dụng Airbus A321 hay là Airbus A310-300 thôi. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha.
Và Boeing 777-300 IA hạ cánh rất là đẹp đúng không mọi người. Với thiết kế của Boeing thì nhìn sao nó cũng đẹp hết, rất là đẹp, rất là mê luôn. Còn bây giờ thì chúng ta quay trở lại với Boeing 787-10 Dreamliner của Coronet. Và ngay phía sau đó chúng ta sẽ thấy một chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines. Boeing 787-10 dài hơn Boeing 7879 nha mọi người, nhưng mà tầm bay thì Boeing 7879 sẽ bay xa hơn Boeing 7870. Và chiếc máy bay của Coronet Boeing 7870 Dreamliner này là một chiếc máy bay mới được 1,1 năm tuổi, với cấu hình là 36 ghế khoang hạng thương gia và 289 ghế khoang hạng phổ thông với 2 động cơ GE. Đặc trưng của động cơ của Boeing 7870 là có cái răng cưa nhìn rất là đẹp đúng không mọi người. Và chiếc máy bay đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và ở ngay phía xa kia là Boeing 777 của Eva Air đang được các anh kỹ thuật lai dắt vào khu vực ống lồng để có thể khoảng 4 giờ chiều thì chiếc máy bay nó mới cất cánh được. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã lên đến đường băng 25 trái rồi, thì ngay phía sau đó thì chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines cũng nối tiếp theo sau. Nhưng bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với pha cất cánh của chiếc Boeing 7870 Dreamliner của Coronet cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Incheon của Hàn Quốc. Không phải mình là fan của Boeing đâu nhá, mà mình khen những thiết kế của Boeing. Mình rất là thích những cái thiết kế của Boeing luôn mọi người, rất đẹp, rất là kiểu có một cái nét gì đó rất là đặc trưng. Còn bây giờ thì chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và Vietnam Airlines cũng là một trong những hãng hàng không sử dụng đội máy bay Boeing 787 cũng khá là hùng hậu, từ bản Boeing 7879 Dreamliner cho đến Boeing 7870 Dreamliner luôn á. Việt Nam mình có gần 20 chiếc luôn mọi người, 11 chiếc Boeing 7879 và 6 hay 7 chiếc gì Boeing 7870 lận cơ. Cũng rất là nhiều đúng không mọi người. Nhưng mà trước tiên thì chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác đang bước vào hạ cánh. Bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A321 của Vietnam Airlines cũng đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phải. Và ngay sau khi chiếc Airbus A321 này hạ cánh thì chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines vẫn phải dừng chờ tại đây để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh nha mọi người. Và mọi sự điều hành máy bay cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất hay là bất cứ sân bay nào thì đều qua kiểm soát viên không lưu, khi mà họ sẽ điều phối các máy bay có thể vào cất và hạ cánh luôn. Còn bây giờ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc Airbus A320 của hãng hàng không Scoot, hãng không giá rẻ đến từ Singapore, thực hiện chặng bay từ sân bay Changi, Singapore về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Ngay sau khi chiếc Airbus A321 của Scoot,
hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Thì ở đường băng 25 trái, chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và ngay sau khi chiếc Boeing 7879 Dreamliner này cất cánh thì ngay đường băng 25 phải thôi, chúng ta có một chiếc Boeing khác, chiếc máy bay Boeing 777 chở hàng của hãng hàng không Eurologic thực hiện chặng bay từ Frankfurt, Đức về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hãng hàng không Eurologic này cũng là một trong những hãng hàng không hàng ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất vào tầm giữa chiều. Nói chung là tầm khoảng 2-3 giờ chiều là chiếc máy bay này sẽ tới ở sân bay Tân Sơn Nhất, và khoảng 6 giờ tối thì chiếc máy bay nó mới cất cánh lại. Và Eurologic là một hãng hàng không đến từ Đức, và chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Nói chung là thiết kế của Boeing rất là đẹp đúng không mọi người? Nếu mà ai là fan Boeing thì chắc chắn là rất là thích những cái thiết kế kể cả từ buồng lái cho đến bên ngoài của những dòng máy bay Boeing. Và quay trở lại bầu trời nơi đường băng 25 phải, chúng ta có một chiếc máy bay Boeing khác. Chiếc máy bay cũng là máy bay chở hàng của China Airlines Cargo. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Penang về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chặng bay từ Penang về đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng là một trong những chặng bay rất là thường xuyên của những dòng máy bay của nhà China Airlines Cargo. Thay vì sử dụng những dòng Boeing 747 thì hãng lâu lâu còn sử dụng thêm cả Boeing 777 chở hàng nữa mọi người. Và Boeing 747 thì được mệnh danh là nữ hoàng của bầu trời vì cái nét đẹp của nó. Bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 747 chở hàng của China Airlines thực hiện chặng bay từ Penang về đến sân bay Tân Sơn Nhất, hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Nói chung là Boeing 747 vẫn có cái nét đẹp gì đó rất là đặc biệt luôn, mình cực kỳ thích. Nói chung mình là fan của Boeing nên thế là máy bay nào của Boeing mình cũng thích hết, nên nó nói nó hơi kỳ đúng không mọi người. Nhưng mà thôi, tạm thời chúng ta sẽ quay lại với đường lăn nơi chiếc Boeing 777 của Philippines Airlines. Chiếc máy bay này đang tiến ra khu vực đường lăn để có thể tiến lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này là chiếc Boeing 777-300ER của Philippines Airlines. Và hãng không Philippines Airlines này kết nối giữa sân bay Tân Sơn Nhất đi Manila, Philippines, và từ Manila, Philippines có thể đi Mỹ này, đi Úc này và một vài nước khác nữa. Và chặng bay này thì chúng ta có thể sử dụng những dòng máy bay lớn, nhưng mà đa số thường xuyên nhé thì Philippines Airlines thường xuyên sử dụng những dòng máy bay Airbus A321 và Airbus A330-300 là chính. Lâu lâu thì hãng mới đưa những dòng máy bay Boeing 777-300ER lớn như thế này tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này là chiếc máy bay đã 13,3 năm tuổi và được nhận từ năm 2012 với cấu hình là 42 ghế khoang hạng thương gia và 328 ghế khoang hạng phổ thông.
và với hai động cơ rất là mạnh mẽ, động cơ GE của mình, thì chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay kết nối giữa sân bay Tân Sơn Nhất và Manila, Philippines, và từ Manila, Philippines đi rất là nhiều nơi khác trong cái hệ thống bay của Philippines Airlines. Và có lẽ là Philippines Airlines cũng là một trong những lựa chọn mà rất là nhiều du khách nước ngoài lựa chọn để có thể đi Úc này và đi Mỹ mọi người. Bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và theo một vài thông tin mình tra cứu được thì chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ Mỹ về đến Manila, Philippines ngày 21 tháng 6 năm 2012 để bàn giao. Và nói chung chiếc máy bay này thì rất là tốt, nhưng mà chỉ bị từ ngày 21 tháng 11 năm 2019 đó, thì nói chung máy bay này bị hỏng máy nén khi mà cất cánh, nên thế là chiếc máy bay đã phải nghỉ ở Los Angeles 1 tháng trước khi ngày 21 tháng 12 năm 2019 quay trở lại bầu trời. Và sau đó thì chiếc máy bay này không bị ghi nhận về lỗi hỏng hóc nặng nào cả. Và bây giờ chiếc máy bay đã lên đến đường băng 25 trái rồi và đã được Đài Kiểm soát Không lưu cấp phép cho cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Manila, Philippines. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 777-300ER đặc biệt này nhé. Ngay sau khi chiếc Boeing 777-300ER này cất cánh thì cơn mưa đã kéo đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và thôi chúng ta sẽ quay thêm trở lại về một cái sự kiện đặc biệt khác nữa. Và đây là chiếc King Air 350, chiếc máy bay thực hiện bay hiệu chuẩn tại sân bay Long Thành, về đáp vào trưa nay để nghỉ ngơi, ngày mai sẽ bay tiếp. Và chiếc máy bay này là chiếc máy bay đang rất là nổi trên mạng đó mọi người. Chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay hiệu chuẩn cho sân bay Long Thành. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện các bài bay đến giữa tháng 10 luôn đó mọi người. Theo như mình được biết là đến giữa tháng 10 thì nó mới kết thúc các bài bay của nó. Và mọi người biết không, những chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay rất là quan trọng để có thể là giúp sân bay Long Thành có thể đưa vào hoạt động. Và nó là những chiếc máy bay được trang bị hệ thống đo đạc cực kỳ chính xác, sử dụng để kiểm tra toàn bộ hệ thống hàng không như EOS, hệ thống hạ cánh chính xác và đèn tiếp cận, đèn đường băng, radar và các thiết bị vô tuyến. Nói cách khác thì chiếc máy bay này đóng như một cái vai trò giám khảo cũng hay là những người kiểm tra để có thể biết rằng sân bay Long Thành đạt chuẩn quốc tế và an toàn tuyệt đối trước khi đón những chuyến máy bay thương mại đầu tiên. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang được xe dẫn về đến cuối khu vực gần đầu đường băng 25 trái thì sẽ nghỉ ngơi ở đây một ngày. Sau đó lại tiếp tục, ngày mai sẽ vẫn là tiếp tục bay đo đạc. Và sáng nay là chuyến bay kiểm tra đầu tiên tại sân bay Long Thành. Và mọi người có thể biết được rằng đây là một trong những niềm hân hoan của những người xây dựng cũng như tất cả người yêu hàng không, rất là đón chờ những màn bay hiệu chuẩn này để giúp sân bay có thể đưa vào hoạt động sớm nhất và nhanh nhất. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với bệnh viện 175, nơi cái sàn đáp có một chiếc trực thăng đã cứu một người dân về đến sân bay, về đến bệnh viện 175. Và đây là lúc mà chiếc EC225 rời khỏi bệnh viện 175 khi đã ứng cứu người dân đã hoàn tất. Và video hôm nay cũng đến đây cũng kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.